Xin chào các bác. Hôm nay em sẽ chia sẻ cái bài viết của một bác tên là Ngô Quốc Mão ở Hà Nội, một người rất là yêu thích địa lan. Ở đây chính là cây Hoàng Lam. Bác ấy vừa đặt tên. Em thấy hay quá cho nên là chia sẻ với các bác. Về nguồn gốc thì bác ấy có nói là đầu năm 2017 tôi thấy anh Sỉnh Bắc Cạn có đăng hình cây địa chụp cùng với vợ, con. Do mới tập chơi địa lan nên tôi có gọi điện cho anh Tuân Hải Phòng trao đổi. Hai anh em đã thống nhất cùng mua chung khóm địa lan này. Sau đó tôi gọi điện trao đổi với anh Sỉnh để hỏi mua và đã được anh Sỉnh đồng ý. Nguồn gốc của khóm địa lan này là do anh Sỉnh mua cùng với hàng khai thác khác, nguồn từ rừng Bắc Cạn và Cao Bằng. Về đặc điểm: thân, lá, củ, dáng cây tương đối to, dáng lá bình diệp thuôn dài, đầu lá hơi vặn, sắc lá xanh dương, củ to tròn. Về hoa thì từ năm 2017 đến nay, khóm địa lan này đã nở rất nhiều lần tại Hà Nội và Hải Phòng. Thời kỳ hoa nở tầm giữa mùa xuân, vào tháng Giêng, khi mới thoát bẹ, lụ có sắc của bông xanh vàng. Khi thoát cần để phân nụ thì chuyển sang sắc màu cam, pha đỏ phía cuống hoa. Trong khi đó, khoảng 1/3 phần đầu nụ vẫn giữ màu xanh ngọc. Nụ càng to thì sự phân màu càng rõ, rồi giữ đến khi hoa nở căng và tàn. Qua 5 năm theo dõi nở hoa tại Hà Nội và Hải Phòng, chúng tôi đã nhận thấy tính ổn định của các sắc màu rất cao. Đây chính là một trong các yếu tố quan trọng và rất quý của bông địa lan xuân. Về hương, các cụ vẫn nói là hương địa lan là tùy duyên. Tuy nhiên, nếu đánh giá hương bông địa lan này mang đậm đặc trưng của hương địa xuân, nhẹ nhàng, ẩn hiện. Về tên gọi thì cơ sở để đặt tên cho cây Hoàng Lam này là dựa trên màu sắc của bông địa. Đó là hai màu chủ đạo, vàng, xanh và sự pha trộn một chút màu đỏ. Hoàng mang ý nghĩa hành thổ tượng trưng cho đất. Nam vừa mang ý nghĩa hành mộc, vừa tượng trưng cho bầu trời xanh lam. Vì vậy, tên Hoàng Lam còn mang biểu tượng của sự kết tinh, khí thiêng của trời đất. Về âm sắc, trong tiếng Việt Hoàng Lam là hai từ thuộc thanh bằng và thanh điệu, thể hiện sự nhẹ nhàng, tinh tế và thuần khiết, hướng đến sự may mắn, hạnh phúc, tốt lành cho người thưởng lãm, người sở hữu giống địa lan xuân này nói riêng và cộng đồng yêu hương địa lan xuân nói chung. Về số lượng người sở hữu thì khóm Hoàng Lam này thì mua về được trồng tại vườn nhà anh Tuân Hải Phòng. Năm 2018 tôi xuống Hải Phòng để tách khóm và mang về Hà Nội được 3 thân. Đấy. Và phần còn lại thì được lưu giữ tại nhà anh Tuân là khoảng 10 thân, bác ấy ở Hải Phòng. Đấy là cây nguồn gốc của cây Hoàng Lam các bạn. Cây này rất là đẹp.